Chúng ta rất cảm ơn Chúa bởi vì sáng hôm nay, cho dù là một cái ngày rất là bình thường, không phải ngày Chủ nhật, nhưng chúng ta có thì giờ hiệp nhau tại đây để thờ phượng Chúa. Even though today is just a normal day, it's not a Sunday, but we have the opportunity here to worship our God. Sáng hôm nay quý vị không chỉ có một mục sư, You don't have one pastor today. quý vị có hai mục sư. You have two. Bởi vì những người không hiểu tiếng Việt á, thì chỉ có thể nghe bài giảng qua tiếng Anh, thì cái người giảng tiếng Anh là mục sư rồi, đúng không ạ? If you can't understand English, you'll have somebody to interpret, and is that a pastor? Bắt đầu ông sợ, ông không dám dịch rồi. I'm afraid I don't want to do it. Sở dĩ chúng ta phải giảng trong hai ngôn ngữ trong buổi sáng hôm nay là bởi vì trong những ngày lễ có các em thanh thiếu niên nhóm chung với chúng ta, và chúng ta cũng sẽ muốn các em được nghe một cái sứ điệp trong buổi sáng hôm nay. With the holidays, we have English speaking guests and tuning the young adults, so we'd like to have in two languages so you can understand. Và chúng ta cũng cảm ơn Chúa, sáng hôm nay có những đầy tớ Chúa và con cái Chúa của Hội Thánh Hờ Mông cũng đến nhóm của chúng ta buổi sáng hôm nay nữa. We have some brothers and sisters from our Hmong church. Good morning. Dạ, chúng ta hoan nghênh anh chị em của mình. Tôi đọc một bài giảng và ở đó một đầy tớ Chúa nói rằng lễ tạ ơn là ngày để tận hưởng những điều Chúa ban cho. We read from a passage that Thanksgiving is a day for all things that God has given us. Thật ra nói rằng lễ tạ ơn là cái ngày để mình tận hưởng những điều Chúa ban cho và tạ ơn Chúa về những điều đó thì nó cũng không hoàn toàn chính xác, là bởi vì cái câu gốc ngày hôm nay của chúng ta nói rằng phàm việc gì cũng phải tạ ơn Chúa. When we mention Thanksgiving as a day to enjoy what God has given us and to thank God for these things, it's not entirely accurate because our key Bible verse today tells us to give thanks in all circumstances. Như vậy có nghĩa là mình phải tạ ơn Chúa trong mọi cái hành động diễn ra trong mỗi giây phút của đời sống chúng ta. Therefore, it means that the action of giving thanks to God must be expressed in every moment of our lives. Cái câu gốc nói rằng phàm việc gì có nghĩa là mọi việc. That is all things. Tuy nhiên trong ngày lễ tạ ơn nó là cái cơ hội quý báu để chúng ta nhắc lại những cái điều tuyệt vời mà Chúa ban cho chúng ta, và đó cũng là cái cơ hội để chúng ta dâng lên cho Chúa lời tạ ơn và ngợi khen. Nevertheless, Thanksgiving Day is a precious opportunity to remind us of the wonderful, great things God has given us and the opportunity for us to offer our thanks and praise to the Lord. Sáng nay tôi muốn nói với quý vị về những cái mức độ khác nhau của lòng biết ơn. This morning I want to talk about the levels of a grateful heart. Chúng ta thường tạ ơn Chúa về những điều gì? What would we normally thank God for? Tôi nghĩ rằng có ít nhất 3 điều chúng ta có thể tạ ơn Chúa. There are three things we need to thank God for. Cái điều đầu tiên chúng ta có thể tạ ơn Chúa là tạ ơn Chúa về những điều tốt đẹp mà Chúa ban cho chúng ta. The first thing is to be thankful for what God has given good things to us. Chúng ta biết rằng lịch sử lễ tạ ơn nó khởi đầu từ lòng biết ơn Chúa về cái vụ mùa đầu tiên trên đất nước này của những cái người di cư, những người di dân đến đây. The history of Thanksgiving began with a grateful heart towards God for the first harvest in this nation with the pilgrims. Như vậy thì chúng ta phải biết ơn Chúa về những gì Chúa ban cho chúng ta trong cuộc sống mỗi ngày. Thus we need to be grateful for God for the things that God gives us each day. Trong những ngày qua đó thì tôi đọc một cái cuốn devotion của một cái người tên là Mary Champion của cái tài liệu là Quiet Prayer. In the last few days, I read in a book written by Mary Chaplin from Quiet Prayer. Và cái tài liệu devotion đó cách đây vài ngày thì tác giả viết rằng hãy tìm kiếm những cái điều nhỏ nhặt để mà ngợi khen. Thí dụ như khi mà mình có thể, bà nói rằng khi mình có thể lật cái ngón tay mình cử động để lật cái cuốn sách devotion, hoặc là mình bước ra mỗi ngày mình thấy ánh sáng chiếu trên cổ mình, hoặc là âm thanh của những cái lá cào vào trong cửa sổ. Bà nói rằng hãy chú ý từ những cái điều nhỏ nhặt nhất và biết ơn. The author wrote that to look at little things to celebrate, the way your fingers run across a page of the book, the way that the sunlight reaches your neck, the sound of leaves scraping against the window. Pay attention to the small things and be grateful. Và đầy tớ của Chúa là tiên tri Zachary trong Cựu Ước, ông nói rằng vì ai là kẻ khinh dệ ngày của những điều nhỏ mọn. In Zechariah 4:10 it says, "Who dares despise the days of small things?" Nhiều khi chúng ta quên cảm ơn Chúa vì những điều mà chúng ta cho rằng rất nhỏ nhặt và do đó là những điều mà đương nhiên mình phải có. Oftentimes we forget to thank God because of the little things that we have to take for granted. Tôi cho quý vị một ví dụ nhỏ thôi. I'll give you a small example. Quý vị có thấy cái việc mà quý vị hít thở không khí nó là cái điều bình thường và mình không bao giờ mình tạ ơn Chúa vì mình hít thở không khí không? You think that the act of breathing air is normal and we don't have to thank God for that? Nhưng quý vị biết không, đối với tôi cái việc hít thở không khí là một điều gì đó nó đặc biệt lắm. But for me it's a very special thing. Bởi vì mỗi buổi tối khi tôi ngủ đó thì bác sĩ cho biết rằng tôi ngưng thở hơn 100 lần. Each night when sleeping,
I stopped breathing 100 times. Và chính vì vậy cái lượng oxygen trong người tôi trong lúc tôi ngủ á, nó ở dưới 30%. And so my oxygen drops below 30%. Và hiện nay để tôi có thể thở bình thường như quý vị đó, thì mỗi tối tôi phải đeo một cái máy vô đây. So each night I have to wear an oxygen machine in order to get the oxygen just like you. Đeo một cái máy có nghĩa là khi ngủ không hôn vợ được. So at night if I use the machine I can't kiss my wife. Nhiều khi quý vị thấy là cái chuyện nó bình thường quá phải không? You think that's a normal thing, huh? Nhưng mà bây giờ nếu quý vị đang ngủ mà không cần đeo máy, ngủ có thể quay qua hôn vợ được á, thì hãy cảm ơn Chúa đi. So let's thank God that you can kiss your wife. You don't have to use the machine. Sẽ có lúc quý vị không còn làm như vậy được nữa. There are many times you can't do that anymore. Có nhiều người nói rằng không làm vậy đôi khi nó lại tốt. Some people say don't do that is good. Nó trời rồi. Có một ông mục sư nói rằng là nhiều người không biết mình phải tạ ơn Chúa vì lý do gì. The pastor said that there are reasons why don't we thank God for? Và ông hỏi một câu hỏi rằng quý vị có chiếc xe hơi để đi không? Do you have a car? Yes. Do you have a car? Và ông nói rằng nếu mà mình trả lời yes thì có nghĩa rằng mình đang tốt hơn 93% dân số còn lại trên thế giới không có xe hơi để đi. If yes, then you got it better than 93% of those who don't. Ông hỏi rằng trong 24 giờ vừa qua bạn có ăn cái gì không? In the last 24 hours, have you eaten anything? Và nếu mà thì mình trả lời có thì có nghĩa rằng mình tốt hơn ngày hôm nay sẽ trên toàn thế giới sẽ có khoảng chừng 25.000 người sẽ chết đói. Then if you ate, you got better than 25,000 people who die of hunger today. Ông hỏi rằng nếu sáng hôm nay mình thức dậy mình có cái nước sạch để mà mình rửa mặt hoặc là để mình uống hay không? You have water this morning to wash your face and to drink water. Ông nói rằng nếu mình trả lời có thì mình biết rằng mình đang tốt hơn 1,5 tỷ người không có nước sạch để sử dụng. If yes, then we've got it better than 1.5 billion people who have no access to water to give us health. Ông nói rằng những người cha người mẹ có tự hào khi nhìn thấy đứa con nhỏ của mình lớn lên mỗi ngày hay không? Are your mother who's happy and proud of your child who grows up? Và ông nói rằng nếu mình trả lời là có đó thì mình tốt hơn 10 triệu đứa trẻ em dưới 5 tuổi sẽ chết trong năm này. Then you got it better than the 10 million children under 5 who will die this year. Ông nói rằng là có ai trong chúng ta mỗi ngày thì kiếm được $2 2.50 hay không để sống với $2.50 đó? Do you live off more than $2.50 a day? $2.50 thôi. $2.50. Và ông nói rằng nếu chúng ta trả lời có thì có nghĩa rằng chúng ta đang tốt hơn khoảng 3 tỷ người trên thế giới hiện nay mức sống của họ dưới $2.50 một ngày. Then if yes, you've got it better than the 3 billion people who live less on $2.50. Ông nói rằng sáng nay khi chúng ta thức dậy chúng ta bật đèn lên á, nhà chúng ta có điện có để xài không, có đèn để xài không? Do you have lights this morning when you woke up? Và ông nói rằng nếu chúng ta trả lời có thì có nghĩa là chúng ta đang tốt hơn 1,6 tỷ người hiện nay đang không có điện để sử dụng. If yes, then you got it better than 1.6 billion people who have no electricity this morning. Thế thì chúng ta còn gì để mà phàn nàn với Đức Chúa Trời nữa? Then what should we complain about Và today? nếu chúng ta có thể có mặt ở đây trong buổi sáng hôm nay, chúng ta có gia đình của mình, chúng ta có chút xíu nữa chúng ta có bữa ăn trưa chung với nhau, thì tại sao chúng ta không tạ ơn Chúa? And if this morning we have our family, we have here, we have food later, then what is not to thank God for? Chúng ta ưa so sánh mình với những cái người khác mà chúng ta quên mất một điều rằng tất cả những gì Chúa ban cho mình thật là đáng quý và đáng để ngợi khen. We often complain compared to others, but we don't have what we appreciate in our own lives. Cái mức độ cao hơn của sự tạ ơn Chúa đó là tạ ơn Chúa về những điều Chúa không ban cho chúng ta hay là những điều mà chúng ta không mong muốn. A higher level is to be thankful for God, what God hasn't given us, what done for us, or what we don't wish for. Ở trong Roma đoạn 8 câu 28 thì sứ đồ Phaolô nói rằng và chúng ta biết rằng mọi sự hiệp lại làm ích cho kẻ yêu mến Đức Chúa Trời, tức là cho kẻ được gọi theo ý muốn Ngài đã định. In Romans 8:28, and we know in all things God works for the good of those who love Him, who have been called according to this purpose. Và chúng ta biết rằng mọi sự nghĩa là gì? Mọi sự nghĩa là cả những sự tốt và những sự không tốt. What does all things mean? It means both good and bad. Đương nhiên tốt hay không tốt là trong cái nhìn của con người chúng ta mà thôi. Of course, good and bad is what we see in humans. Nhưng mà trong cái nhìn của sứ đồ Phaolô không có gì là tốt hay không tốt cả, bởi vì mọi sự đều tốt cho người kính sợ Chúa. In Paulo's eyes, there's no good and bad. Everything is good. Đó là điều mà Gia Cơ viết trong Gia Cơ đoạn 1 câu 2 rằng hỡi anh em hãy coi sự thử thách trăm bề hoặc đến cho anh em như là điều vui mừng trọn vẹn. In James 1:2, James wrote, "Consider it pure joy, my brothers and sisters, wherever you face trials of many kinds." Chúng ta nên nhớ rằng Gia Cơ đang viết thư cho 12 chi phái tan lạc ở trong Gia Cơ đoạn 1 câu 1 nói điều đó, nghĩa là cho những tín hữu đang bị bắt bớ. Đây là những người phải rời quê hương, ly tán với người thân và tản lạc khắp nơi.
James was writing a letter to the 12 tribes scattered about the nations. And he went to talk to the believers who were persecuted, forced to leave their homeland, separated from their loved ones, and scattered in different places. Ông nói với những tín hữu nói rằng những cái điều họ đang đối diện đó, họ bị bắt bớ đó, họ bị tan lạc đó, họ bị ly tán với người thân đó, hãy xem đó là điều vui mừng trọn vẹn. He told the believers that those things that happened, to be persecuted, to be forced from home, to be separated, to be scattered about, as considered as pure. Làm sao chúng ta có thể biết ơn Chúa trong những cái hoạn nạn như vậy? How do we know in those situations? Làm sao chúng ta có thể biết ơn Chúa khi mà mình phải ly tán với người thân, khi mà mình phải rời xa quê hương? How do we know be thankful to God when we have leaving our family, our homeland? Để có lòng biết ơn Chúa phải có một cái đức tin nơi sự tốt lành của Đức Chúa Trời. To have a grateful heart in God, one must have faith in the goodness of God. Và để có thể nhìn thấy sự tốt lành của Đức Chúa Trời, cần phải có một cái đức tin để kiên nhẫn chờ đợi sự tốt lành đó được bày tỏ. In order to see God's goodness, one needs to have faith that is patiently waiting for God's goodness to be revealed. Chúng ta phàn nàn với Đức Chúa Trời, chúng ta oán trách Đức Chúa Trời là bởi vì chúng ta không đủ kiên nhẫn để nhìn thấy sự tốt lành của Đức Chúa Trời bày tỏ qua những hoàn cảnh đó. We complain, we get angry at God because we cannot see the goodness that God is giving us. Chủ nhật vừa rồi thì tôi dự lễ Thanksgiving tại một hội thánh ở tại Wichita, Kansas, và tôi dùng cuộc truyền luật lệ ký đoạn 8 là bài giảng của Môi-se nhắc nhở dân sự để nhớ về biết ơn Đức Chúa Trời sau khi đã bước vào đất nước. Last Sunday, when I preached to a church in Wichita, Kansas, I used Deuteronomy 8. It was about Moses reminding people to be grateful to God when they were brought into the promised land. Quý vị có thể đặt một câu hỏi là 40 năm lang thang trong đồng vắng có gì để mà tạ ơn Đức Chúa Trời? You might ask, 40 years of wandering in the desert, what is there to thank God? Và nếu chúng ta đọc Kinh Thánh, chúng ta sẽ thấy rằng 40 năm trong đồng vắng của dân Israel là 40 năm của những lời than vãn, oán trách và cay đắng với Đức Chúa Trời. When we read the Bible, we see that the 40 years in the desert, the Israelites were full of complaints, grumbling, and bitterness towards God. Và 40 năm trong đồng vắng đó là chứng tỏ dân Israel không tin nơi sự tốt lành của Đức Chúa Trời, và chính vì vậy họ đã thiếu kiên nhẫn để nhìn thấy những cái sự lạ lùng mà Đức Chúa Trời làm cho họ. 40 years in the desert demonstrate that the Israelites did not believe in God's goodness. Because of this, they did not have the patience to recognize, to realize the wonderful things, amazing things God did for them. Có bây giờ quý vị đặt câu hỏi rằng tại sao phải là 40 năm không? Tại sao Chúa không rút ngắn lại còn 10 năm hay 20 năm? Why 40 years? You think why God didn't reduce it to 10 or 20 years? 40 năm để họ có đủ thời gian học cái bài học của sự thuận phục, khiêm nhường và nhìn biết sự tốt lành của Đức Chúa Trời. 40 years, so they have enough time to learn about submission, about humbleness, and to realize God's goodness. Có lẽ cái hành trình đó nó sẽ không phải là 40 năm, nó có thể là 44 năm, nó có thể là 40 ngày, nếu như ngay từ đầu họ đã có đủ cái đức tin nơi một Đức Chúa Trời tốt lành. The plan could be 40 days, it could be 44 hours, it could be shorter, depending on if they had followed into God's plan and saw the goodness. Thế nhưng chúng ta thấy rằng ngay khi họ vừa đặt chân bước ra khỏi xứ Ai Cập đó, thì họ đã lập tức phàn nàn với Đức Chúa Trời. Once they left Egypt, they already complained. Và quý vị ơi, ngày hôm nay khi chúng ta đối diện với những cái nan đề trong cuộc sống của mình á, một trong những cái lý do khiến cho cuộc đời chúng ta nó cứ càng ngày càng mệt mỏi là bởi vì chúng ta không nhận biết Chúa trong những hoàn cảnh đó. When we have difficulties in our lives, we don't see, we complain, we don't see that God has something there for us. Chúng ta cứ ngồi đó để mà chúng ta phàn nàn về hoàn cảnh của mình mà thiếu lời tạ ơn. We sit there, we complain, we get angry, and we don't have any heart of thankfulness. Và chính vì vậy Chúa để chúng ta tiếp tục trong đồng vắng ngày này qua ngày nọ, năm này qua năm khác. And because of that, we ourselves are in the desert, wandering here and there. Chúng ta rất dễ tạ ơn Chúa vì những điều Chúa ban cho, nhưng nếu như những điều Chúa không ban cho hoặc Chúa ban cho không theo như điều chúng ta muốn, chúng ta có còn tiếp tục tạ ơn Chúa hay không? It's easiest for us to be thankful when God gives us, but when we're not given what we want, are we grateful to God? Do we have that thankful heart? Chúng ta nói đến cái mức độ thấp nhất của sự tạ ơn đó là tạ ơn Chúa vì những gì Chúa ban cho mình. The lowest level is what we're thankful for God's given to us. Chúng ta nói đến cái mức độ cao hơn của sự tạ ơn đó là tạ ơn Chúa vì những điều Chúa không ban cho hoặc là Chúa ban cho không như điều mình mong muốn. The second level is what we're thankful because God was not given to us or give to us what we don't want. Nhưng mà phân đoạn hôm nay trong cái ngày Chúa Giêsu thiết lập kệ lễ tiệc thánh cho chúng ta một cái mức độ cao nhất của lòng tạ ơn. When we talk about the communion, is a higher level of thankfulness. Đó là tạ ơn Chúa vì chúng ta được hy sinh, được mất mát, được đau đớn vì danh của Chúa.
That is to be thankful to God for having sacrifices, losses, and pain in God's name. Ở trong Mế đoạn 14 câu 22-23 ghi rằng khi đang ăn, Đức Chúa Giêsu lấy bánh tạ ơn đoạn bẻ ra trao cho các môn đồ mà phán rằng này là thân thể ta. Ngài lại lấy chén tạ ơn rồi trao cho các môn đồ và ai nấy đều uống. In Mark 14:22-23, then he took the cup and he had given them thanks and he gave it to them and they all drank from it. Đây là phân đoạn Kinh Thánh mà tôi thường xuyên sử dụng trong các lễ tiệc thánh. This is a normal verse I use during communion. Nhưng mà trong năm nay Hội Thánh chúng ta đang học trong sách Mát. And this year we're learning the book of Mark. Và ngay từ đầu năm tôi đã suy nghĩ đến cầu nguyện xin Chúa chỉ cho mình những phân đoạn Kinh Thánh để mình có thể giảng trong lễ cảm tạ cũng như là Giáng sinh. In the beginning of this year, I thought about what Bible section, Bible verses, chapters can I preach on Thanksgiving. Có nhiều cái phân đoạn Kinh Thánh để nói lên cái lòng biết ơn ở trong sách Mát. There's a lot of sections where it talks about a grateful heart in Mark. Nhưng mà cái phân đoạn về lễ tiệc thánh nó lập tức nó đặt vào tâm trí tôi từ lâu lắm, trong từ khoảng từ giữa năm nay thì cái đoạn Kinh Thánh này đã nằm ở trong tâm trí tôi về sự tạ ơn. But about this section about the Last Supper, it's in my mind for a long time to think about the Thanksgiving. Quý vị nghĩ rằng làm sao có thể tạ ơn được trong một hoàn cảnh mà mình sắp phải chết? How can we be thankful in a situation when we're about to die? Nhưng đây chính là cái mức độ cao nhất của lòng biết ơn Chúa. But this is the highest level of being grateful to God. Theo truyền thống của người Do Thái đó, khi họ dự cái lễ vừa qua đó, thì cái người mà chủ cái bữa tiệc đó, tức là người đứng đầu gia đình đó, ở đây là Chúa Giêsu đó, sẽ lấy cái ổ bánh đưa lên cao và sẽ ngợi khen Đức Chúa Trời. According to the tradition of having dinner during Passover, the banquet host, in this case Jesus, would lift up a loaf of bread and praise God. Và mấy người chủ tiệc nó sẽ nói rằng ngợi khen Đức Chúa Trời là đấng tệ trị trên thế giới này, là đấng đã làm cho đất sản sinh ra những thực phẩm. And the host would say, "Praise be thou, O Lord, sovereign of the world, who causes bread to come forth from the earth." Và khi cái người chủ tiệc đưa cái bánh đó lên và ngợi khen Chúa đó, thì các môn đệ ngồi bên xung quanh sẽ trả lời là Amen. And when the host prays and raises the bread, the disciples replied, Amen. Và trong cái bữa tiệc thánh mà cuối cùng của Chúa, cái bữa tiệc lễ vượt qua cuối cùng của Chúa Giêsu trên đất, Chúa cũng đưa ổ bánh lên và cảm tạ Đức Chúa Trời bởi vì cho đất đã sinh ra bánh. In the Last Supper, Jesus brought the bread up, raised the bread up to thank God that God brought the bread. Và tiếp đó Chúa Giêsu nói rằng, này hãy lấy, đây là thân thể ta. Then Jesus declared, take it, this is my body. Chúa Giêsu đã cảm tạ Đức Chúa Trời bởi vì làm cho đất đầy dẫy bánh để nuôi sống con người. Và Chúa Giêsu cảm tạ Chúa vì Ngài chính là cái bánh đó. Jesus gave thanks to God because God made the bread abundant to the earth to provide life to mankind. And Jesus himself is that bread. Chúa Giêsu cảm tạ Đức Chúa Trời không phải là vì Ngài đã nhận được điều gì của Đức Chúa Trời, nhưng là bởi vì Ngài đã được Chúa Trời dùng để ban sự sống ra cho con người. Jesus gave thanks to God not because what he received from God, but because Jesus was used by God to give life to mankind. Trở nên bánh của Đức Chúa Trời có nghĩa là gì? What does it mean to become the bread of God? Trở nên bánh của Đức Chúa Trời có nghĩa là Ngài phải được bẻ ra trao cho các môn đồ, có nghĩa là Ngài phải hy sinh và phải chết. It means to be broken and given to the disciples. It is to sacrifice, it is to die. Đức Chúa Giêsu cảm tạ không phải vì Ngài nhận một cái bánh, nhưng bởi vì chính Ngài là một cái bánh mà phải bị bẻ ra cho những người khác. Jesus accepted the bread, but he himself is the bread that is broken to the disciples. Trở nên chén cho Đức Chúa Trời có nghĩa là gì? What does it mean to become the cup of God? Có nghĩa là Ngài phải được đổ ra cho nhiều người, có nghĩa là Ngài phải hy sinh và phải chết. It means to be poured out to many. It means to sacrifice. It means to die. Quý vị để ý rằng trong cái bữa tiệc này, trong khi những môn đệ xung quanh Chúa đều tìm kiếm một cái điều gì đó. Meanwhile, you see the disciples around Christ. They're trying to find something. Judas thì đang mưu tính phản Chúa Giêsu để được gì? Để được 30 miếng bạc. Judas betrayed Jesus for what? For 3 pieces of silver. 30 pieces of silver. Các môn đệ khác thì muốn cái gì? Họ ngồi đó họ dự tiệc thánh, nhưng mà trong tâm trí họ muốn rằng là ai trong chúng ta sẽ là người cao hơn người khác. Họ muốn có sự tôn trọng, muốn có quyền. What were the other disciples thinking? They were thinking to be respected, to have power. Và giữa những cái con người đã đi tìm tiền bạc, đã đi tìm cái địa vị đó, thì Chúa Giêsu lại cảm tạ Đức Chúa Trời vì Ngài được ban ra cho mọi người để họ có thể kinh nghiệm sự cứu rỗi. In all the circumstances where you see people looking for money, looking for power, Jesus gave himself up for all the people.
Đó chính là điều mà Hebrew đoạn 12 câu 1 nói rằng hãy nhìn xem Chúa Giêsu là cội rễ và cuối cùng của đức tin, tức là đấng đã vì sự vui mừng đã đặt trước mặt mình chịu lấy thập tự giá, khinh điều sỉ nhục và hiện nay ngồi bên hữu ngai Đức Chúa Trời. In Hebrews 12:12 it's written, fixing our eyes on Jesus, the pioneer and perfecter of faith. For the joy set before him he endured the cross, scorning its shame, and sat down on the right hand on the throne of God. Tôi rất cảm động trong cái hình ảnh mà đối diện với cái sự chết của mình chỉ một ngày sau đó, Chúa Giêsu đã đưa bánh, đưa chén lên và dâng lời tạ ơn Đức Chúa Trời. I'm touched by this vision, this picture when Jesus lifted up the cup, sacrificing his life. Kính thưa Hội Thánh, tạ ơn Chúa về những điều Chúa ban cho là điều tốt và chúng ta nên làm. Thanking for God, what God gives is good and we should do. Tạ ơn Chúa ngay cả khi Chúa không ban cho điều mình mong đợi, nó lại càng là điều tốt và càng nên làm. Thanking God even when God doesn't give us what we're waiting for, and is even a better thing we should do. Nhưng chúng ta hãy noi gương Chúa Giêsu để chúng ta có thể tạ ơn Đức Chúa Trời vì được Chúa cho phép chúng ta hy sinh cuộc đời mình, được Chúa cho phép chúng ta mất mát những điều mình quý giá đang sở hữu là vì có danh Chúa và vì ích lợi cho người khác. But we should model Jesus' example, giving thanks for God for having the privilege to sacrifice our lives, to lose our precious possessions in His name for the interests of others. Hãy tạ ơn Đức Chúa Trời vì Chúa cho phép mình được thông công trong sự chịu khổ, sự hy sinh của Chúa Giêsu, như điều sứ đồ Phaolô nói rằng cho đến nỗi tôi được biết Ngài và quyền phép sự sống lại của Ngài và sự thông công thương khó của Ngài làm cho tôi nên giống như Ngài trong sự chết Ngài. Be thankful to God because God has given us the privilege of Christ's fellowship in His suffering and sacrifice. Just as Paul wrote, I want to know Christ, yes, to know the power of His resurrection and participation in His sufferings, becoming like Him in death. Hãy noi gương Chúa Giêsu, đừng có bận tâm và ganh tị với những Giu-đa ở bên cạnh chúng ta. Don't be concerned and become jealous of the Judas next to us. Chúng ta đừng có bận tâm và ganh tị với những sứ đồ ở bên cạnh chúng ta. Don't be concerned and become jealous about the apostles next to us. Tại sao tôi phải ban ra trong khi những người khác trong hội thánh lại đang muốn thu vào? Why should I give out when other people in the church take it in? Tại sao tôi phải làm điều đó? Why do I have to do that? Tôi chỉ là một tín đồ bình thường thôi mà. I'm just a normal Christian. Ban chấp hành tại sao không làm? Mục sư tại sao không làm? Mọi người xung quanh cũng đều kiếm cái địa vị cho chính mình. Tại sao tôi phải bỏ đi cái địa vị đó? The executive council does it, the pastor does it. Why do I have to give myself for that? Tại sao mọi người đang tìm kiếm cái quyền lợi cho mình thì tôi lại phải hy sinh mất mát cái quyền lợi của tôi? Why do other people seek power and why should I give myself up for that? Tại sao khi tôi đi họp một cái buổi họp mọi người đều đi trễ, tôi phải đi đúng giờ để đăng ký? Why when people come late and I have to come on time? Why? Tại sao tôi phải làm những cái việc này trong hội thánh trong khi những người khác không làm? Why do I have to do these things in church when no one else does it? Đừng có bận tâm và ganh tị với những Giu-đa và những người sứ đồ trong cái ngoặc kép mà tôi muốn đề cập ở đây. Don't be concerned and become jealous of the Judas and the apostles around us. Đừng có bận tâm xem mình sẽ được gì, mình sẽ hơn ai, mình được tôn trọng ra sao. Don't be concerned about what we receive if we are to be ahead of others and if we are to be honored. Chị hãy tạ ơn Chúa vì cái đặc ân được hầu việc Ngài, được hy sinh, được mất mát, được đau đớn, được sỉ nhục vì cớ danh của Chúa. We should thank Jesus because of the privilege to serve Him, to sacrifice, to have loss, to have pain, to be insulted in His name. Cuộc đời của chúng ta trước đây chỉ là cái đồ bỏ đi, đồ nhơ nhớt, đồ vô dụng trước mặt Đức Chúa Trời và đáng phải nhận cơn giận của Đức Chúa Trời. Our lives once were like garbage, like filthy rags, to be thrown away, useless in God's eyes, and deserve God's wrath. Và nếu hôm nay Chúa đã cứu chúng ta, Chúa cho chúng ta làm con cái Ngài, Chúa cho chúng ta có cơ hội để hầu việc Chúa, thì cái việc chúng ta được hy sinh cho Chúa, nó chẳng phải là điều mà chúng ta nên tạ ơn Chúa. If today God had saved us, made us His children, shouldn't our sacrifice be something we are thankful for? Luôn luôn có nhiều điều để chúng ta phàn nàn về cuộc sống, về sức khỏe, về việc làm. We always have many things to complain about our lives, our health, and work. Luôn luôn có nhiều điều để chúng ta phàn nàn về gia đình của mình. We always have many things to complain about our family. Về người vợ, về người chồng, về cha, về mẹ, về con cái của mình. About our husband, about our wife, our father, our mother, our children. Luôn luôn có những điều để chúng ta phàn nàn về hội thánh. We always have many things to complain about the church, Về ban chấp hành, the executive council, về thư ký hội thánh, the secretary, về các tín hữu xung quanh mình. and the people around us.
và luôn luôn có những điều để quý vị phàn nàn về mục sư của mình. And many things we complain about our pastor. Có. Yes. Thanksgiving nói thiệt có. Thanksgiving, tell the truth. Tôi biết điều đó. I know that. Nhưng đừng có để những điều đó đánh mất cái niềm vui trong cuộc sống. But don't let those things take away joy in life. Đừng có để những điều đó đánh mất cái lòng biết ơn Chúa. Don't let those things take away your grateful heart to God. Đừng có để những cái điều đó đánh mất cái cơ hội để phục vụ Chúa và anh chị em mình. Don't let those things take away your chance to serve God and others. Đừng có để những điều đó đánh mất cái cơ hội để sống một cái cuộc đời ban cho và hy sinh. Don't let those things take away the chance to live the life you're given and for the sacrifice. Thay vì chúng ta dành thì giờ để mà chúng ta tìm ra ai đang là Judah trong hội thánh chúng ta. Instead of finding out who is the Judah in our church. Thay vì chúng ta dành thì giờ để tìm ra đâu là những sứ đồ mang danh là sứ đồ nhưng mà không thật sự hầu việc Chúa. Instead of looking after people who they are Christians but they really don't carry Jesus' name. Thay vì ngồi đó để mà tìm kiếm những cái lỗi lầm của nhau. Instead of trying to find out the faults of each other. Hãy sống với lòng biết ơn Chúa. Live the life with a grateful heart. Chúa vẫn cho tôi còn ăn sống. God gives us life Chúa to đang cho tôi hội thánh của Ngài. God gives us a church. Chúa đang cho tôi cơ hội hầu việc Chúa. God gives chance to serve. Tôi có thể hút bụi cho hội thánh. I can vacuum. Tôi có thể nấu ăn cho hội thánh. I can cook. Tôi có thể đứng đây để ca ngợi Chúa với hội thánh. I can stand here and Tôi có thể praise. đàn cho hội thánh. I can play the music. Tôi có thể chăm sóc các em thiếu nhi cho hội thánh. I can take care of the kids. Tôi có thể đi thăm viếng người lớn tuổi. I can do visitations. Tôi có thể làm những việc rất là nhỏ nhặt. I can do many things. Hãy biết ơn Chúa mà. But we need to be thankful to Tôi God. có thể dâng hiến để giúp cho những người khác. Hãy vui vẻ cảm tạ Chúa mà. When we do it, we should do it with a joyful heart. Tôi có thể mất thì giờ. Tôi có thể thậm chí là bị tổn thương. Tôi có thể bị người khác xúc phạm. Nhưng nếu tôi có cơ hội hầu việc Chúa, tôi sẽ tạ ơn Chúa mà. I can be hurt and I can be my name brought down, but I'm grateful and joyful to serve Him. Tôi đã thường cảm tạ Chúa vì những gì Chúa ban cho cuộc đời. I'm thankful for what God has given me. Tôi đã phải trải qua những đau đớn để học tập biết ơn Chúa về những điều mà tôi không muốn nhưng Chúa vẫn ban cho. I've gone many trials that God has given me that I don't want, but I'm grateful. Nhưng trong năm nay, đây là điều mà Chúa dạy tôi. But in this year, this is what God has taught me. Tôi cần phải cảm ơn Chúa. Nếu như Chúa cho phép tôi được hy sinh, được đau đớn, được sỉ nhục vì cớ danh Chúa và sự việc Ngài. I'm grateful because I live a life where I can be like a sacrifice, where I'm hurt and where I in His name. Tôi biết đây là một bài học khó. This is a hard lesson. Tôi chưa tốt nghiệp. I haven't graduated. Tôi cũng vẫn còn đang học bài học này. I'm still learning today. Và tôi ước ao hội thánh cũng sẽ cùng học với tôi bài học này. And I hope that our church and congregations will learn this lesson. Bước đi với Chúa trên con đường thập giá. Walk with Jesus. Ngay cả khi bị phản bội, Even if you are ngay betrayed, cả khi bị sỉ nhục, even if you're abused, ngay cả khi bị đau đớn, even if you're hurt, ngay cả khi phải hy sinh cái điều quý nhất của mình. even if you sacrifice most precious that you have. Hãy tạ ơn Chúa bởi vì Chúa dùng tôi trong điều đó. Praise God, thank God for He has used us in that capacity. Xin tinh thần tạ ơn của Chúa đến với đời sống của mỗi quý con cái Chúa trong năm nay. We ask that God be with us in this Thanksgiving. Xin mời Thánh cùng đứng lên, chúng ta hiệp ý với nhau trong sự cầu nguyện. Please stand and we will pray together. Hãy tạ ơn Chúa vì những gì Chúa ban cho quý vị. Thank God for what He's given us. Nhìn qua nhìn lại để thấy người vợ, người chồng, con cái, hội thánh Chúa, anh chị em trong Chúa và tạ ơn Chúa đi. Look around and see the husbands, wives, the members of congregations, and thank God. Hãy nhớ là những hoàn cảnh mà mình không mong muốn, Remember the things, situations that we don't want to be in. những điều mình không mong muốn Chúa ban cho. Things that we don't want God to give us. Có thể lắm là trong đó có bà vợ và ông chồng của mình, That could be a husband and wife, con của mình. or children. Có thể mình không thỏa lòng mấy lâu nay. Maybe we're not happy with it. Cảm tạ Chúa đi. Thank God for it. Và cũng hãy nói với Chúa là xin Chúa cho con sẽ cảm tạ Chúa vì cớ con được hy sinh, được đau khổ, được dấn thân để phục vụ Ngài. And thank God for sacrifice, for the pain, suffering that we're able to serve with Him. Mọi người đến với Chúa trong sự cầu nguyện. Please come to God.
in prayer.